Xin chào các bạn, như đã hứa thì hôm nay mình sẽ làm clip hướng dẫn các bạn các bước để làm thành một cái lightbox hoàn chỉnh. Hôm nay thì mình sẽ dùng giấy cắt sẵn chứ không cắt giấy luôn ở đây. Phần cắt giấy thì mình sẽ làm riêng một clip để hướng dẫn các bạn cách cắt giấy làm sao để cho nó đỡ sơ nhất và đẹp nhất. Khi các bạn đặt các thanh đệm giữa các lớp giấy, các bạn nhớ căn làm sao cho nó thật là chuẩn để nó đỡ bị lệch. Sau đây mình sẽ ốp tấm mica trong lên trước để cho vào khung. Các bạn sẽ cắt băng dính hai mặt ra và dán ở phần trước lớp đầu tiên, sau đó mình sẽ đặt tấm mica lên đó. Xong, sau đây mình sẽ đặt nó vào khung gỗ các bạn, và sau đó mình sẽ ốp thêm một lớp giấy cuối cùng ở đằng sau này. Và bây giờ đến phần lắp đèn. Các bạn lưu ý một chút nhé, là mình sẽ dùng cái phím format này và mình dán được 4 góc này để cố định cho cái tấm phần giấy và phần lớp đệm nó sẽ không bị xê dịch.
đèn với cả cái rách này thì các bạn, mình để ý là lắp đúng cực của nó nhé, nó có cực âm và cực dương. Khi các bạn lắp nhầm thì đèn nó sẽ không thể sáng được, nhưng nó sẽ không bị cháy đâu. Ở trên phần bóng đèn này, ở chỗ dây này nó sẽ có ký hiệu rõ ràng này, và dấu cộng và dấu trừ. Còn cái rách này, dây màu đỏ là dây dương và dây màu đen là dây âm. Sau đó mình sẽ gắn keo ở viền này, và mình đặt cái tấm alu này có đặt vào đây, ốp lên, và sau đó mình đã hoàn thiện sản phẩm. Và đây là sản phẩm đã hoàn thiện. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip này.